Trước khi vào bài học, cô cùng các con lắng nghe một bài hát nha. Các con vừa nghe một bài hát nói về hạt mưa đúng không các con? Vậy thì cô cũng có bài thơ nói về hạt mưa đó các con ạ. Đó là bài thơ Mưa Rơi, tác giả Trương Thị Minh Huệ. Cả lớp nhắc lại tên bài cùng cô đi. Bài thơ Mưa Rơi. Bây giờ các con lắng nghe cô đọc bài thơ nha. Bài thơ Mưa Rơi, tí tách đều đều, từng giọt mưa rơi, mưa xanh cây lúa, mưa mát cánh đồng, mưa cho hoa lá nảy lọc đâm chồi. Từng giọt mưa rơi, tác giả Trương Thị Minh Huệ. Các con ơi, nội dung bài thơ này nói là những hạt mưa này làm cho cánh đồng tươi tốt nè, cho hoa lá nảy lọc đâm chồi đó các con ạ. Các con muốn thuộc bài thơ, cô sẽ đọc cho các con nghe lại một lần nữa nha. Bài thơ Mưa Rơi, tí tách đều đều, từng giọt mưa rơi, mưa xanh cây lúa, mưa mát cánh đồng, mưa cho hoa lá nảy lọc đâm chồi. Từng giọt mưa rơi. Vừa rồi cô dạy cho các con đọc bài thơ gì? Bài thơ Mưa Rơi, tác giả ai? Trương Thị Minh Huệ, đúng rồi. Trời mưa này có lợi ích gì các con? Có lợi ích cho cây cối đâm chồi nè, cho cánh đồng tươi tốt, đúng không các con? Trời mưa các con không được ra ngoài, rất là lạnh nha các con. Giờ học đến đây đã hết rồi. Cô chào tạm biệt các con.